Bonjour les amis, xin chào các bạn. Video này mình sẽ làm bằng tiếng Pháp và tiếng Việt. Dans cette vidéo, je vais parler en deux langues, français et vietnamien. Et dans cette vidéo, j'aimerais partager ma manière de prononcer le R. Trong video này, mình muốn giải thích với các bạn làm thế nào mình phát âm R bằng tiếng Pháp. Donc cette vidéo est adaptée également au vietnamien avec la manière de s'exprimer et de prononcer les choses en vietnamien. Video này thì mình sẽ làm là đặc biệt cho các bạn người Việt Nam vì có những cái âm ngữ và cái cách phát âm là của Việt Nam. Ok, mình cũng xin nói trước với các bạn là mình sẽ cho các bạn nhìn thấy cái mồm của mình và bên trong cái mồm của mình là như thế nào nhá. Thì các bạn thông cảm nếu như mà nhìn thấy răng miệng hơi ghê ghê một chút, nhưng mà cái này là để cho các bạn nhìn thấy một cách rõ ràng cái cách mà mình phát âm R ở bên trong miệng, cái lưỡi như thế nào. Dans cette vidéo, je vous préviens que je vais montrer exactement à l'intérieur de ma bouche ce que ça fait, ce que ça donne, le positionnement de ma langue, afin que vous puissiez imaginer et mieux comprendre mes propos. D'accord? Désolée si cela pourrait paraître un petit peu dégueulasse peut-être pour certains, mais en tout cas, je le fais aussi à but pédagogique. Alors, đầu tiên ý, thì để phát âm R, các bạn có thể là cảm nhận G, C và Kh. Vì R nó sẽ là cái cách phát âm giữa Kh và C. Trước khi đi xa hơn thì mình sẽ mời các bạn là phát âm của mình và sau đấy cảm nhận nhé. D'abord, avant de commencer à vous apprendre à prononcer le R, je vais déjà vous inviter à dire G, que, R, donc en vietnamien en fait. Puisque le R, c'est l'intermédiaire entre le R et le que. En tout cas, c'est dans ma perception. Bạn nên nhớ nhá, mình không phải là giáo viên, cho nên là mình chỉ chia sẻ cái cách mà mình làm thôi, ok? Rồi các bạn nhìn và làm theo mình nhá, faites avec moi. Je vais vous montrer comment je fais le G. Regardez ma langue, hãy nhìn cái lưỡi của mình nhá. G, G, G. Các bạn hãy làm. Allez-y. G. Voilà. Hãy cảm nhận khi mà bạn nói G, cái lưỡi của các bạn ấy ở bên trên nó chạm vào cái phần trên của mồm, của miệng của mình, đúng không? Và nó sẽ chạm cái phần G hơi ở giữa lưỡi một chút, ok? G. Và nó chặn hẳn nhá, cái mồm của mình. Không có gọi là một cái không khí nào mà nó đi qua cái lưỡi và cái mồm. Và bạn chặn hẳn rồi sau đấy thì bạn mở ra G, đúng không? Donc en français, vous observez lorsque vous dites G, en gros, vous fermez complètement, en fait, vous bouchez complètement le palais avec votre langue et vous ne laissez pas passer de l'air entre les deux. Et après, quand vous ouvrez la bouche, ça fait le G. D'ailleurs, le positionnement de la langue, c'est un petit peu, je dirais, au milieu de la langue. G. Ou un peu plus vers le début. Bây giờ, mình mời các bạn làm cờ. Je vais vous faire aussi le que et je vous invite à le faire avec moi. Que, que, que. Ressentez. Hãy cảm nhận. Que. Các bạn hãy làm. Và các bạn hãy làm G và que và cảm nhận sự khác nhau. Faites le G et le que et ressentez la différence. G, que. Khi mình làm G và que, các bạn có thể thấy rằng là cái lưỡi của mình, cái chỗ mà cái lưỡi nó chạm, cái phần trên của cái miệng của mình, nó hơi khác so với G. Cái cờ thì nó sẽ, cái lưỡi là nó sẽ chạm ở cái phần dưới, xa hơn nữa, gần họng hơn nữa so với G, đúng không? G và cờ. Đó. Lorsque je fais le que, en fait, la langue, elle touche le palais,
mais un positionnement beaucoup plus loin que, enfin en tout cas plus loin que le G. C'est beaucoup plus proche en fait de la glotte, donc plus loin par rapport à la langue que le G. Pareil ici, c'est fermé. Vous ne laissez pas passer l'air. Ở đây cũng như vậy. Cái miệng của bạn, cái lưỡi của bạn cũng chặn cái không khí và không cho không khí nào đi ra. Và sau đó thì các bạn mở mồm ra và cái giọng cũng đi qua và lúc đó thành cờ. Bây giờ các bạn hãy làm khờ. Maintenant faites le khờ. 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 Vous voyez, các bạn thấy không? Cái lưỡi của mình lúc đầu nó không hoàn toàn đóng. Nó vẫn để một phần không khí đi qua. Và sau đó mình chỉ cần nói hờ, hờ. Và cái lưỡi của mình sẽ chỉ cần đi xuống một chút. Nhưng bao giờ lúc ban đầu nó vẫn để một chút cái không khí đi qua giữa lưỡi và cái phần trên của miệng của mình. Chính vì vậy mình mới làm được cái âm khờ. Vous voyez en fait quand je fais le khờ, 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 il reste en fait un petit espace entre le palais ou en tout cas la glotte et la langue. Et c'est ça qui va faire ce mot, ce bruit khờ. Alors que le g et le k, il n'y a pas d'air qui passe. Donc le R, le R, c'est l'intermédiaire entre le R et le que pour moi, dans le positionnement de la langue et dans l'espacement qui laisse passer l'air. Như vậy, R chính là đối với Thùy Dương nhé, là cái phần giữa trung gian giữa R và C. Vì cái R mình vẫn để một chút không khí đi qua cái miệng của mình, giữa cái miệng và cái lưỡi của mình. Nhưng nó không bằng, nó không quá to giống như là cái khở. Và cũng không phải quá khép giống như là cờ, mà nó là cái trung gian. Bây giờ Dương sẽ làm R nhá. Je vais faire le R pour que vous voyez. R. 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 Et maintenant, je vais faire G, que, R, R, pour que vous voyez bien la différence entre les différents sons et comment est le positionnement de ma langue. Bây giờ, Thùy Dương sẽ làm G, C, R và để cho các bạn nhìn thấy cái sự khác nhau giữa các cái âm này và cái mồm của Dương, cái lưỡi của Dương nó khác nhau như thế nào nhé. Các bạn nhìn nhá. G, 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 C, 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 R, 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 H, H, H. Các bạn thấy không? Càng ngày cái không gian ấy nó mở hơn để cho không khí đi qua. Vous voyez, l'espace il est de plus en plus en fait ouvert. Et également le positionnement de la langue un peu différent. Và cái lưỡi của mình nó hơi khác một chút về cái chỗ mà nó gọi là nó đụng vào cái miệng của mình. Các bạn thông cảm nha, Thùy Dương sống ở Pháp lâu năm cho nên là từ vựng với cái cách diễn đạt bằng tiếng Việt nhiều khi là hơi lơ lớ. Nhất là khi làm song ngữ như vậy thì thay đổi mình sẽ bị lái cái giọng ấy. Ok, được rồi. Vậy thì các bạn cảm nhận nhé. Và các bạn có thể tập cùng với Dương. Làm lại là các bạn có thể làm cờ và sau đó làm khờ. Rồi sau đấy thì làm gờ. Hoặc là các bạn có thể làm là cờ rồi r rồi khờ. Thùy Dương đề nghị là mình sẽ tập trước là cờ, khờ và r.
Tại vì các bạn biết cách nói cờ và cách nói khờ nhưng lại không biết cách nói hờ, cho nên sẽ cảm nhận cái trung gian ở giữa nhé. Je vais d'abord en fait vous inviter à dire g, r d'abord et puis faire le re à la fin, puisque vous n'avez pas l'habitude de faire le re. Du coup, ça vous permet de vous étalonner en disant que d'abord, re d'abord, et puis trouver l'intermédiaire pour faire re. Ok? On commence. Chúng ta cùng bắt đầu. Cờ, cờ, khơ và rơ nhé. Ok? Cờ, cờ, cờ. Khơ nhé. Khơ, khơ, khơ. Rơ, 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 rơ. Mình sẽ làm nhanh. G, à quên, sorry. Cờ, khờ và r. Cờ, khờ, r. R nó hơi nhẹ hơn so với khờ. Le re est un peu plus, on va dire, léger que le re. C'est toujours par rapport à la quantité d'air et le frottement de l'air, justement, la vibration de l'air par rapport à ce qui se passe dans la gorge. J'espère que cette vidéo vous a aidé. Alors, en français, en fait, on va prononcer le R, R. Mình mong là cái video này đã giúp các bạn. Trong tiếng Pháp, cái R thì nó sẽ đọc là R, không phải là R. Nhưng khi mà mình phát âm trong các cái câu thì mình sẽ nói giống như là roman, roman, par exemple. Và mình vẫn nói là R khi mình phát âm là nói là cái R đấy. Donc R, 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 R. Nhìn mặt mình hơi ghê ghê đúng không? Vous voyez ma tête, c'est un peu... ça fait peur. Bon, bref. Si cela a pu vous aider, j'en suis très contente. N'hésitez pas, bien sûr, à vous entraîner. Et surtout, comment faire pour bien apprendre le français et retenir simplement en s'amusant. Donc, passez votre temps à faire re, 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 re. Khi mà chúng ta học một môn ngoại ngữ hoặc là bất kỳ cái gì đó, nếu mà chúng ta vừa học lại vừa vui thì chúng ta mới nhớ được rất là dễ và làm được rất là dễ. Cho nên là các bạn trong ngày hôm nay hoặc là những ngày tới thì các bạn có thể là chơi, có thể là tự nói là g, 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 hoặc là có thể là chuyển từ g, c, r, kh, g, c, r, kh, g, c, r, kh, và mình có thể nhảy cùng. Vous pouvez même danser dans la mélodie g, c, r, kh, g, c, r, kh, g, c, r, kh, ou simplement faire c, r, kh, c, r, kh, c, r, kh, c, r, kh. Có thể làm chỉ đơn thuần là c, r, kh, c, r, kh. Làm nhiều rồi thì sẽ quen. Lúc đầu hơi khó, không sao, đó là điều bình thường nhé. Nhưng khi mà chúng ta vui vẻ và chúng ta kiểu học và nhắc đi nhắc lại nhiều ấy, thì lúc đấy thì nó sẽ ngấm nhiều hơn và dễ hơn rất nhiều, tại vì các bạn vui. Và cái tiềm thức của mình vui nó mới tiếp tục là đi tiếp và nó mới hiểu và nhớ nhanh. Ok? Donc, lorsqu'on apprend quelque chose avec le plaisir et la joie, notre inconscient, notre corps le retient beaucoup plus facilement et comprend beaucoup plus facilement et également rapidement. Alors, amusez-vous! Mời các bạn cùng chơi với mình nhé! Bye bye! Hẹn gặp lại các bạn trong một video khác. Và nếu như các bạn có một yêu cầu nào khác thì có thể bảo mình. Trong những video khác mình sẽ chỉ cách cho các bạn nói br, kr, tr. Ok?
dans les autres vidéos, je vais vous partager mon expérience, en tout cas, de comment faire pour prononcer bre, tre, creux. À très bientôt!